Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Wildlife Channel và tôi là giáo sư Wild. Trái đất của chúng ta có hàng triệu sinh vật kỳ lạ, nhưng hôm nay tôi sẽ đưa các ông đi gặp một con vật mà sự tồn tại của nó giống như một pha tấu hài cực mạnh của tạo hóa. Lật lại lịch sử vào cuối thế kỷ 18, khi cái xác nhồi bông đầu tiên của loài này được gửi từ nước Úc xa xôi về Hoàng gia Anh, thì các bộ óc vĩ đại nhất của giới khoa học lúc bấy giờ đã nhất loạt kêu lên rằng đây chắc chắn là một cú lừa ngoạn mục. Họ thản nhiên cầm kéo cắt tỉa, lật tung bộ lông của cái xác lên để tìm những đường chỉ khâu giấu kín. Vì trong suy nghĩ của con người lúc đó, làm quái gì có cái con vật nào lại mọc cái mỏ của một con vịt, cái đuôi của một con hải ly và đôi chân màng của con giái cá, rồi ráp hết lại vào thân hình của một con chuột chũi cơ chứ. Khác nào mấy pháp sư lấy râu ông nọ cắm cằm bà kia đâu, đúng không các bạn? Thế nhưng mẹ thiên nhiên luôn thích tát vào mặt những kẻ tự cao kia rằng con vật với giao diện chắp vá ngớ ngẩn đó lại hoàn toàn có thật. Xin trân trọng giới thiệu tới các ông pháp sư của mọi dòng sông, thú mỏ vịt có cái tên khoa học đọc trẹo cả hàm là Ornithorhynchus anatinus. Các bạn có thể dễ dàng tìm thấy loài vật kỳ lạ này ở các con sông tại miền đông nước Úc hay hòn đảo Tasmania hẻo lánh. Thú mỏ vịt là đại diện hiếm hoi của bộ đơn huyệt, tức là động vật có vú nhưng lại đi đẻ trứng thay vì đẻ con. Lịch sử của chúng đối với tôi và các ông là một bản siêu hit kéo dài hàng trăm triệu năm, pha trộn dòng máu của bò sát, chim chóc và thú. Từ cái thời mà những gã khổng lồ khủng long còn chạy loong quang trên mặt đất thì tổ tiên của chúng đã có mặt. Và rồi bằng một cách thần kỳ nào đó, chúng đã né được hỏa mù của hàng loạt cuộc đại tuyệt chủng để nhởn nhơ sống đến tận bây giờ. Mới đây nhất, giới khoa học lại được một phen ngã ngửa khi phát hiện ra lông của loài này có thể phát ra ánh sáng huỳnh quang màu xanh lá cây, rực rỡ dưới tia UV. Các ông thử nghĩ xem, một con vật lạch bạch sống dưới bùn lầy lại tiến hóa thêm kỹ năng phát sáng ban đêm để làm cái quái gì? Thì đến nay con người vẫn đang bó tay chịu chết, chưa tìm ra câu trả lời. Nhìn một con trưởng thành bơi lội thì nhiều người lại tưởng cái đuôi to bè kia dùng để làm tay lái như bọn hải ly. Nhưng tôi nói thật cho các bạn biết, cái đuôi đó thực chất là một cái kho tích mỡ dự phòng cho những ngày mùa đông đói kém. Nguyên lý hoạt động giống hệt cái bụng bia của mấy ông sau những chầu nhậu ngày Tết vậy. Cùng với bộ lông kép siêu dày và chống nước xịn hơn cả áo mưa hàng hiệu, thì chúng có thể bơi lội hàng giờ trong dòng nước lạnh mà không hề hấn gì. Nhưng ngoại hình dị hợm đó mới chỉ là bề nổi của tảng băng chìm. Vì sự ra đời và cách nuôi con của chúng mới thực sự là một câu chuyện điên rồ nhất mà tạo hóa mang lại. Câu chuyện cuộc đời của một con thú mỏ vịt bắt đầu từ một cái hang đất ven bờ sông. Thú mỏ vịt mẹ sau khi đào được cái hang sâu sẽ cẩn thận mang lá khô và lót ổ. Rồi thay vì đẻ ra những đứa con thì nó lại đẻ ra từ 1 đến 3 quả trứng nhỏ xíu, vỏ mềm và dai, y hệt như trứng của mấy con rắn hay thằn lằn. Nó nằm ấp ròng rã 10 ngày trời thì những sinh linh bé bỏng kia mới chịu phá vỏ chui ra. Ở đoạn này, các ông có biết gen của chúng nó dị cỡ nào không? Khi mà con người chúng ta chỉ có 2 nhiễm sắc thể giới tính là X và Y, thì loài thú mỏ vịt đực này nó sở hữu tới tận 10 nhiễm sắc thể giới tính xếp thành một chuỗi, phức tạp hơn nhiều so với hệ XY của con người. Một sự thừa mứa gen chắp vá đến mức khó hiểu, khiến các nhà di truyền học cũng phải gãi đầu gãi tai vì không hiểu tạo hóa đang chơi trò ghép hình gì ở đây thưa các bạn. Khoảnh khắc này, trông đám con non yếu ớt vô cùng chưa có lông và mắt thì nhắm tịt. Nguồn sống duy nhất bấu víu vào lúc này của đám nhỏ là dòng sữa mẹ quý giá. Nhưng cái cuộc đời này nó luôn thích làm khó nhau ở chỗ thú mỏ vịt mẹ lại được tạo hóa thiết kế là hoàn toàn không có núm vú. Vậy thì con nó bú kiểu gì đây hả các ông? Đây chính là lúc phép thuật xuất hiện. Vì sữa của con mẹ sẽ được tiết ra trực tiếp từ các tuyến vú nằm ẩn sâu dưới lớp da bụng, dịn ra ngoài bề mặt, y hệt như cái cách chúng ta toát mồ hôi hột khi chạy deadline vậy. Đám con non đói khát cứ thế mà rúc vào bụng mẹ, há miệng ra liếm láp những giọt sữa béo ngậy chảy dọc theo những nếp lông. Nghe có vẻ hơi mất vệ sinh một chút, nhưng tôi khẳng định với các bạn, loại sữa tiết ra như mồ hôi này lại chứa những protein kháng khuẩn cực mạnh. Nó tạo ra một rào chắn bất khả xâm phạm, giúp đám con non yếu ớt chống lại cả một rổ siêu vi khuẩn đang trực chờ nuốt chửng chúng trong cái hang đó. Trải qua 4 tháng ròng rã nằm rèn luyện thể chất và bú sữa, thì mấy đứa nhóc ngày nào giờ đã khoác lên mình bộ đồ lặn chuyên nghiệp. Đã đến lúc chúng phải vẫy chào tổ ấm để ra ngoài ánh sáng mặt trời,
tập tành những nhịp bơi đầu đời và đối mặt với thực tế sinh tồn của một sát thủ dưới nước. Vậy những sát thủ tí hon này làm cách nào để tóm gọn con mồi dưới đáy bùn lầy? Bí mật sẽ được hé lộ ngay sau đây. Khi mới lao mình xuống dòng sông lạnh buốt thì bản năng hoang dã của chúng sẽ tự động kích hoạt một loạt các thao tác cực kỳ ảo diệu. Khi lặn xuống nước, thú mỏ vịt sẽ tự động nhắm chặt mắt, tai, đồng thời hai lỗ mũi cũng bị niêm phong hoàn toàn để tránh nước tràn vào phổi. Các ông hãy nhìn kỹ vào chiếc mỏ hình cái xẻng trông có vẻ vô dụng của chúng để thấy sự kỳ diệu nhé. Thực chất, cái mỏ dẻo quẹo như cao su đó là một tổ hợp radar dò mìn chạy bằng cơm tối tân bậc nhất thế giới tự nhiên. Bề mặt chiếc mỏ chứa đến gần 40.000 thụ thể cảm ứng điện từ và áp lực nước. Các bạn cứ tưởng tượng dưới đáy bùn lầy kia chỉ cần một con tôm hùm đất búng càng hay một con giun vặn mình thì cơ bắp của chúng sẽ phát ra những dòng điện sinh học siêu việt. Thú mỏ vịt lặn xuống và dùng mỏ rà soát sát đáy, lập tức bắt được sóng wifi điện từ đó. Tín hiệu truyền thẳng lên não bộ, vẽ ra một bản đồ 3 chiều chi tiết giúp chúng định vị chính xác vị trí con mồi mà không cần đến thị giác. Bắt được mồi rồi nhưng lại có một điểm yếu chí mạng là chúng không hề có răng. Giải pháp ở đây là chúng sẽ lùa cả mồi lẫn một mớ sỏi đá dưới đáy sông vào hai bên túi má, sau đó bơi ngoi lên mặt nước. Ngoi lên mặt nước thì chúng mới dùng mớ sỏi đó như một cái cối xay gió mini chà sát, nghiền nát thịt con mồi thật nhuyễn. Nhai nốt xong rồi thì thức ăn đi đâu hả các ông? Tôi nói cho các bạn nghe một bí mật động trời nữa là bọn thú mỏ vịt này tiến hóa kiểu gì mà vứt luôn cả cái dạ dày rồi. Thức ăn sau khi được nghiền nát bằng sỏi sẽ đi một lèo từ thực quản thẳng vào ruột non luôn, chứ không thèm dừng lại để nhào trộn với axit dạ dày như con người đâu nhé. Ăn no rồi thì cũng đến lúc những gã thợ săn tưởng chừng hiền lành này bộc lộ bản chất thực sự của mình. Quá trình trưởng thành của thú mỏ vịt là những ngày tháng rèn luyện không ngừng để chuẩn bị cho những trận chiến. Và khi mùa sinh sản đến, mang theo sự tranh giành, thì các ông sẽ thấy một bộ mặt tàn độc máu lạnh ẩn sâu bên dưới cái vẻ ngoài lạch bạch ngây ngô kia. Ở phía trong, hai chân sau của những con đực trưởng thành được trang bị một thứ vũ khí sinh học kinh dị. Đó là chiếc cựa sắc nhọn rỗng ruột nối liền trực tiếp với tuyến nọc độc. Thú mỏ vịt là một trong những loài thú hiếm hoi trên trái đất này được cấp phép sử dụng nọc độc hợp pháp. Khi nồng độ hormone trong máu sôi sùng sục thì lượng nọc độc dồn vào cựa cũng đạt đến đỉnh điểm. Nếu hai gã đực dựa to xác vô tình chạm trán nhau để tranh giành bạn tình thì cuộc chiến sẽ nổ ra. Chúng lao thẳng vào nhau, giao chiến dữ dội dưới dòng nước. Trong lúc giằng co thì những cái cựa độc ở chân sau sẽ liên tục tung ra những cú đâm vào da thịt kẻ thù. Tôi khẳng định với các bạn, trận chiến này thường xuyên để lại những thương tích kinh hoàng và kẻ thua cuộc hoàn toàn có thể phải bỏ mạng. Nọc độc của chúng là một bản hòa tấu của hàng trăm loại độc tố khác nhau. Tuy nó không đủ đô để đoạt mạng một con người khỏe mạnh ngay lập tức, nhưng sức tàn phá hệ thần kinh thì lại nằm ở cái tầm vô cực. Những người từng đen đủi nếm thử cú đâm của loài vật này miêu tả nó mang lại một cơn đau buốt óc thấu tận tủy sống. Đau đến mức ngay cả những loại thuốc giảm đau liều cao nhất cũng bó tay bất lực. Cơn đau này có sức bám dai dẳng làm sưng tấy và tê liệt một phần cơ thể hàng tháng trời. Cuối cùng, chỉ những kẻ tàn nhẫn và lì lợm nhất mới có thể giành chiến thắng để tiếp tục duy trì nòi giống của mình. Cuộc đời của chúng lẽ ra cứ bình yên trôi qua như thế nếu không có sự nhúng tay của con người. Mối quan hệ giữa loài vật này và nhân loại chúng ta chứa đựng đầy dẫy những sự nghiệt ngã. Nhìn lại lịch sử, các ông sẽ thấy chính cái bộ lông chống nước tuyệt đỉnh kia lại trở thành nguyên nhân khiến hàng vạn con thú mỏ vịt lọt vào tầm ngắm của thợ săn. Chúng bị săn bắt để lột da may thành áo khoác hay mũ lông cho giới thượng lưu. May mắn là những luật lệ cấm săn bắt kịp thời đã kéo chúng ra khỏi bờ vực tuyệt chủng. Nhưng ở kỷ nguyên hiện đại ngày nay thì mối đe dọa lại mang hình hài khác.
việc xây dựng hàng loạt đập thủy điện đã bóp nghẹt dòng chảy của các con sông và làm mất đi môi trường sống của chúng. Rừng nguyên sinh bị san phẳng, làm nông nghiệp kết hợp hóa chất và thuốc trừ sâu trút xuống sông ngòi, đầu độc môi trường tự nhiên. Những thảm họa biến đổi khí hậu gây ra hạn hán kéo dài, khiến sông suối cạn đáy, buộc thú mỏ vịt phải bò lên cạn tìm nguồn nước mới. Lúc này, chúng phải đối mặt với nguy hiểm từ các loài ăn thịt hoặc gặp tai nạn trên đường. Thậm chí, những chiếc lồng bẫy cá vô tình bị bỏ lại dưới sông cũng khiến chúng mắc kẹt và chết đuối vì không thể ngoi lên thở. Thế nhưng các bạn biết không, bởi một lang tính khác, loài sinh vật mang trên mình đầy vết thương từ con người này lại đang âm thầm trao tặng cho y học nhân loại những món quà vô giá. Bằng cách mổ xẻ cấu trúc gen chắp vá của chúng, thì giới khoa học đã tìm ra được tấm bản đồ lịch sử quý giá về nguồn gốc tiến hóa của các loài thú. Đỉnh cao hơn nữa là chính thứ nọc độc kia lại là vị cứu tinh của loài người. Người ta đã phát hiện ra trong nọc độc và ruột của thú mỏ vịt chứa một loại hormone có tên là GLP-1. Không giống như hormone của con người dụng lả tả và phân hủy cực nhanh, thì hormone của thú mỏ vịt lại cực kỳ bền vững, có khả năng kích thích tuyến tụy sản sinh insulin vô cùng mạnh mẽ. Điều này mở ra hướng nghiên cứu đầy hứa hẹn cho các thuốc điều trị tiểu đường type 2 hiệu quả hơn, căn bệnh đang hành hạ hàng triệu người trên thế giới. Hơn thế nữa, thú mỏ vịt chính là những người gác đền tận tụy của hệ sinh thái sông ngòi. Quá trình cày xới săn mồi của chúng giúp kiểm soát số lượng giun sán và côn trùng, duy trì sự cân bằng sinh thái. Các ông chỉ cần nhìn vào số lượng thú mỏ vịt là biết nay khu vực đó sạch hay bẩn. Sự tồn tại của chúng là minh chứng cho một môi trường hoang dã thuần khiết, và sự biến mất của chúng là lời cảnh cáo đanh thép về những tác động tiêu cực mà con người đang gây ra. Một cuộc chiến sinh tồn vĩ đại kéo dài hàng triệu năm của một sinh linh mang dáng hình chắp vá, nhưng sở hữu sức mạnh và sự kiên cường phi thường. Nếu các bạn cảm thấy câu chuyện này cuốn hút và mang lại nhiều kiến thức thú vị, hãy đập nát nút like ngay lập tức. Đừng quên để lại bình luận, chia sẻ cảm nghĩ của mọi người ở dưới phần comment xem loài vật này ảo ma đến mức nào nhé. Và quan trọng nhất là các ông hãy nhấn đăng ký kênh, bật quả chuông thông báo lên để trở thành những người đầu tiên đồng hành cùng tôi trong những chuyến thám hiểm hoang dã siêu cấp thú vị tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những video sau.